Ok, tiếp tục trở lại channel của mày mới hát này. Hôm nay mình cứ hát nhạc trẻ luôn các bạn ơi. Hôm nay mình chuyển sang nhạc trữ tình nha các bạn ơi. Thì hôm nay mình sẽ hát bài là Đường Tím Bằng Lăng luôn. Thằng cây xanh thắm mà.